Bánh tráng phơi xương chỉ từ 50 cành, đầy đủ tóp mỡ, giúp hành phi, ớt rin, nước tắc, bơ trứng. 150g bánh tráng. Bánh tráng phơi xương ăn thì ghiền, còn lâu không ăn thì thèm, kể cả cơn thèm mà trong túi có 50 cành thôi. Đã mua được một set bánh đầy đủ luôn nè. Đừng để tâm trí mình một phút là sao những vài lời nói khi đọc lại giúp một người em đi mất. Điều hạnh phúc nhất ở trên đời là còn vui, điều làm mình cười không cần tính vào độ tuổi và